Luyện thiết không luyện công thì dù có đôi tay khéo léo cũng khó đạt tới cảnh giới tối cao. Con biết nhìn chuyện sâu xa, vốn là người xứng đáng nhất ngồi vào chức trưởng môn, đáng tiếc chí nguyện của con lại không như vậy. Trong lúc hai thầy trò tỉ tê thì bọn họ không ngờ còn có một người khác đang âm thầm theo dõi họ, người đó không ai khác mà chính là Thiết Cuồng Đồ, em trai của Thiết Thần. Nếu ý hôn đã quyết thì vi sư đành chọn một trong hai con hàng còn lại vậy. Thiết Chí tuy thông minh hơn người nhưng không có tiềm chất luyện võ, rất khó đủ thực lực bước lên vị trí môn chủ. Xem ra giờ đây chỉ còn cách chọn. Thiết Cuồng Đồ khi nghe sư phụ nói về Thiết Chí như vậy thì trong lòng mừng vui lắm. Đang lúc Thiết Đạo trực chờ phun ra tên trưởng môn tương lai thì Thiết Thần lại nhảy vào học ông ta ngồi. Sư phụ, đệ tử không tán đồng cho nhị đệ làm trưởng môn. Một câu nói bất ngờ này của anh trai làm Thiết Cuồng Đồ vô cùng hoảng hốt và bực bội. Anh ta phẫn uất cào nát cả vách đá. Sư phụ rõ ràng đã cho đệ làm trưởng môn, chức vị đã vào tới tay vậy sao đại ca lại phản đối chứ? Sư phụ, sư muội và Thiết Chí trước giờ đều cho rằng tư chất của đệ kém hơn huynh, nhưng huynh thì luôn cổ vũ đệ, thì ra đó đều là những điều dối trá, huynh cũng coi thường đệ như bọn họ. Đại ca, huynh đệ tình thâm vậy mà, tại sao chứ, đồ giả tạo. Thiết Cuồng Đồ trong cơn xúc động không phân biệt được phải trái đúng sai, anh ta chất hết những bực dọc thất vọng lên vai lên cổ của anh trai Thiết Thần. Thiết Cuồng Đồ đi rồi nhưng hai thầy trò nhà Thiết Đạo vẫn chưa hết nhiều chuyện. Sư phụ, Cuồng Đồ và Thiết Chí đều có sở trường sở đoàn riêng, chỉ cần cả hai kết hợp lại thì sẽ là phúc của bổn môn, theo đệ tử thì nên để Thiết Lan làm trưởng môn là tốt nhất. Ô, tại sao chứ? Một là sư muội rất hợp ý với hai đệ ấy, hai là sư muội là con gái độc nhất của sư phụ nên con nối nghiệp cha là lẽ đương nhiên thôi, làm như vậy sẽ giảm bớt sự va chạm giữa Cuồng Đồ và Thiết Chí, xin sư phụ suy xét cho kỹ. Hề, con suy nghĩ thật là thấu đáo, nhưng vi sư thấy con làm trưởng môn vẫn là thích hợp nhất. Mỗi người đều có một chủ ý riêng mà sư phụ. Thiết Đạo 3 lần 4 lượt mớm cho Thiết Thần thay đổi ý định nhưng anh ta vẫn cứng đầu chối đây đẩy, chả làm sao được, ông ta liền lấy ra một thứ trao cho anh ta. Thiết Thần, dù con có làm trưởng môn hay không thì sư phụ cũng chỉ truyền luyện thiết thủ cho con. Sư phụ, võ công độc môn tại sao lại truyền cho con chứ? Thấy sư phụ có hành động lạ, Thiết Thần tưởng ông ta già quá hóa lần thần nên hỏi lại, thấy đệ tử yêu vẫn chưa thông ý mình. Thiết Đạo thùng thẳng kiến dài. Thiết Thần, tuy con không làm trưởng môn nhưng nhiệm vụ làm phát dương quang đại thần công độc môn con không thể thoái thác. Tại Thiết Lan thiếu tư chất tập võ lại là nữ nhi nên nếu ta truyền luyện thiết thủ cho nó chỉ e làm sỉ nhục thần công của bổn môn. Thiết Thần đã từ chối gánh vác trách nhiệm trưởng môn nên với nhiệm vụ này anh ta không thể thoái thác thêm nữa. Chẳng biết vì mê võ công hay vì cùng đường mà anh ta đã nhận lấy bí kíp từ Thiết Đạo. Không lâu sau đó Thiết Đạo cũng quy tiên, Thiết Lan lúc này lên làm trưởng môn như ngụ ý của Thiết Thần. Sau 1 năm đến kỳ mãn tang, Thiết Thần tìm đến Thiết Lan nói có ý định tìm nơi ẩn cư xa lánh thế sự. Trước khi từ biệt, Thiết Lan giao thiên tội lại cho Thiết Thần bảo quản. Sư huynh, có thiên tội thứ hung khi quán tuyệt nhân gian này bên cạnh làm mồi ăn ngủ không ngon. Huynh là người có công lực cao nhất ở bổn môn nên chỉ có huynh mới đủ thực lực điều khiển được nó. Sư huynh, huynh hãy giúp tiểu muội đây bảo quản nó nha. Thiên tội là tâm huyết một đời của Thiết Đạo nên Thiết Thần đành phải nhận lấy rồi lên đường. Đi bụi một thời gian thì Thiết Thần kết bè được với Tâm Sứ. Hai người tuy mới gặp mặt nhưng đã tâm đầu hợp ý. Sau một thời gian thì thống nhất cùng đi tìm nơi cách biệt với thế gian chuyên tâm sáng tạo binh khí. Bôn ba bao ngày thì họ cũng tìm được một hòn đảo có nhiều khoáng vật, đặc biệt quanh năm bao phủ bởi sương mù. Hai người quyết định dừng chân lấy nơi đây làm hang ổ. Thiết Thần sau khi xem phong thủy thì đặt tên cho nơi này là Thiết Tâm Đảo. Vì là đảo hoang nên Thiết Thần sau đó dùng mị từ chiêu dụ người dân từ nơi khác lên đảo cùng sinh sống. Những người này đều là ngư dân sống rải rác quanh vùng biển này. Thiết Thần chỉ cho mọi người cách trồng trọt chăn nuôi, bọn họ dần tự cung tự cấp được lương thực nên dần dần yên tâm an cư trên đảo. Thiết Tâm Đảo cách biệt không phân tranh với đời nên Thiết Thần và Tâm Sứ tha hồ có thời gian chuyên tâm nghiên cứu đúc tạo binh khí. Thiết Thần dần già cũng lựa chọn được không ít trẻ con trên đảo về truyền thụ võ công, trong đó 3 người có tư chất đặc biệt nhất được Thiết Thần thu nạp làm đệ tử thập nhất. 3 người đó chính là Bạch Linh, Hoài Diệt và Hoài Không. Cuộc sống đang yên đang lành thì một ngày kia có một vị khách không mời mà đến nơi này. Đúng là oan gia ngõ hẹp, kẻ đến đó lại là Thiết Cuồng Đồ. Chỉ thấy y thương tích đầy mình, bên nách còn cắp theo một đứa bé chừng chưa tới 10 tuổi. Thiết Thần khi đó đang đi lang thang bên bờ biển thì vô cùng kinh ngạc khi thấy Thiết Cuồng Đồ. Cuồng Đồ, sao mà đệ lại ra cái nông nỗi này? Đại ca, đệ bị người ta truy sát, hãy hứa với đệ đừng cho ai trên đảo biết có đệ ở đây, nếu không tính mạng của đệ sẽ khó mà giữ nổi. Cuồng Đồ, rốt cuộc đã xảy ra chuyện quái gì vậy? Ai đã làm đệ bị thương đến nông nỗi này? Đại ca, một lời khó nói hết, đệ không thể chịu đựng hơn được nữa rồi.
Thiết Cuồng Đồ vì quá kiệt sức đã không chịu nổi lăn quay ra bất tỉnh. Võ công của nhị đệ vốn không phải hạng yếu kém, ai lại có thể làm cho đệ ấy trở nên thảm thương như vậy được chứ? Đệ ấy không muốn tiết lộ chân tướng sự việc. Xem ra là do nhị đệ đã tự làm chuyện càn quấy mà ra đây mà. Hơn ai hết Thiết Thần rất hiểu cậu em trai mình, nhưng máu chảy ruột mềm Thiết Thần cũng chiều ý Cuồng Đồ đem y giấu vào cấm địa Thiên Hương Viên trên đảo. Sau đó Thiết Thần còn không tiếc hao tổn chân nguyên truyền công ngày đêm trị thương cho Cuồng Đồ. Còn đứa trẻ đi cùng do chúng phải kỳ độc, nhưng Thiết Thần cũng dốc sức ra cứu nên cuối cùng cũng giữ được tính mạng. Mấy tháng sau Thiết Cuồng Đồ thương thế cũng đã lành lại, nhưng hắn ta vẫn không hé răng lấy nửa lời về nguyên nhân vì sao bị đánh cho bầm dập. Trong một đêm trời mưa ảm não, Thiết Cuồng Đồ vô tình phát hiện ra một bản thiết kế. Bản thiết kế này chính là thiên kiếp. Vừa nhìn thấy thiết kế này, Thiết Cuồng Đồ đã tỏ ra vô cùng hoảng hốt và thích thú. Ồ, đây là thiên kiếp ư? Nó là một bản thiết kế chiến giáp vô cùng tuyệt diệu, nhưng ta cứ cảm thấy còn thiếu một thứ gì đó. Thiết Cuồng Đồ say sưa xem bản thiết kế đến nỗi Thiết Thần đã đến bên không biết tự lúc nào. Đại ca, xin lỗi, đệ vô tình phát hiện ra bản vẽ thiên kiếp này, nhưng thiên kiếp quả thật quá hoàn mỹ, thật không thể ngờ trên đời lại có người nghĩ ra được nó, đệ xem bánh cuốn đến không thể rời mắt ra. Thiên kiếp là thành quả do tâm sứ và ta nhiều năm khổ nhọc mà nghĩ ra. Dữ vậy sao? Ha ha, nói ra thì đệ thấy nó còn thiếu một cái gì đó. Đúng rồi, đó là bá khí. Đại ca, đệ có ngụ ý này, nếu có thể đem thiên tội của sư phụ gắn thêm vào thiên kiếp, thì không những có thể tăng cường bá khí của nó mà còn có thể kích phát nó thành một hung khí tuyệt đỉnh, có sức sát thương vô địch cổ kim. Câm đi. Thiết Cuồng Đồ đang hết sức cao hứng thì Thiết Thần bỗng nhiên nổi đoá quát lớn làm hắn ta giật nảy mình. Thiên kiếp là bộ chiến giáp hoàn mỹ, nhưng nó chỉ dùng để hộ thân chứ không phải để giết địch. Nhưng đã gọi là chiến giáp thì phải dùng để chém giết chứ lị. Không, nếu dung nạp tà niệm vào thiên kiếp sẽ phá hoại tính hoàn mỹ của nó. Cuồng Đồ, đệ đừng có nói nhiều nữa, thương thế của đệ đã lành nên hãy mau chóng rời khỏi Thiết Tâm đảo này đi. Một lời xua đuổi này của Thiết Thần vô tình đã gợi lại trong tâm trí Thiết Cuồng Đồ nỗi oán hận năm xưa. Đại ca, huynh thật quá tuyệt tình, huynh đuổi đệ khỏi Thiết Tâm đảo này há chẳng phải là để cho kẻ thù phát hiện rồi giết đệ đệ yêu này sao chứ? Thiên kiếp, nó thật quá hoàn mỹ, chỉ cần có được nó thì ta sẽ không còn sợ ai truy sát mình nữa, mọi nhục nhã sẽ được rửa sạch như chùi. Đại ca, Cuồng Đồ này lâm vào cảnh ngộ ngày hôm nay suy cho cùng là do huynh ân cần ban cho mà ra. Năm đó nếu chẳng phải huynh phản đối sư phụ nhường chức trưởng môn cho đệ thì bây giờ đệ đã có tất cả. Vì là huynh vô tình trước với đệ. Thiết Cuồng Đồ trong cơn phẫn uất một gào nước không thể làm dịu bớt, hắn ta liền nhảy thẳng xuống giếng ngâm mình cho mát hẳn. Vô độc bất trượng phu, đại ca xin đừng trách đệ. Ngày hôm sau Thiết Thần gọi Thiết Cuồng Đồ ra ngoài hóng gió tâm sự. To be continued.